Đây là tác phẩm của sáng mùng 1 anh em nhá. Không biết là phi vào đâu nhưng mà một phát là hai cái yếm là cụt sạch. Hai cái yếm là cụt sạch nhá. Chân chống giữa này tôi vừa đi nhảy ra về đây. Chân chống giữa thì bay cái trục này, đặc biệt cái này nhá anh em nhá. Cái chân phanh bay luôn ra ngoài và may còn biết được nhặt về. Cái đũa phanh này nữa. Cái báng để chân thì vỡ tan tành nhá anh em nhá. Tôi tháo ốc tôi bỏ đi rồi. Cánh yếm bên này thì cũng cụt luôn nhá. Tác phẩm của mùng 1 sáng ra các bạn nhá.